Chào mọi người. Tôi từng nghĩ mình ăn uống rất healthy, rất sạch. Cho đến một ngày bác sĩ nhìn tôi và nói, phổi của anh đang kêu cứu đấy. Lúc đó tôi sốc thật sự. Hóa ra 5 loại thực phẩm mà tôi ăn gần như mỗi ngày tưởng vô hại lại đang âm thầm tàn phá phổi suốt bao năm qua. Và điều đáng sợ là 90% chúng ta đều đang mắc phải những sai lầm này mà không hề hay biết. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ thẳng thắn 5 kẻ thù nguy hiểm đang trú ẩn ngay trong tủ lạnh nhà bạn. Tin tôi đi, sau video này, bạn sẽ nhìn tủ lạnh bằng một ánh mắt hoàn toàn khác. 1. Thực phẩm chế biến sẵn, sát thủ thầm lặng của lá phổi. Các bạn ơi, tôi từng là fan cứng của mì gói, xúc xích, thịt xông khói. Tiện lợi, nhanh gọn lại hợp khẩu vị, ai mà chẳng thích. Mỗi tuần tôi phải ăn ít nhất 5 đến 6 lần, đặc biệt những ngày bận rộn. Nhưng rồi một ngày, bác sĩ bảo phổi anh đang bị tổn thương nghiêm trọng. Tôi mới bàng hoàng. Và thủ phạm chính là các loại thực phẩm chế biến sẵn. Những món ăn này chứa nitrat và nitrit là chất bảo quản dùng để giữ màu và chống ôi thiêu. Nghe thì vô hại, nhưng khi vào cơ thể, nitrat có thể chuyển hóa thành nitrosamin, một hợp chất cực kỳ nguy hiểm, đã được chứng minh có liên quan đến viêm phổi mãn tính, giảm chức năng hô hấp và thậm chí là ung thư phổi. Một nghiên cứu lớn từ Đại học Harvard chỉ ra rằng người ăn thực phẩm chế biến sẵn thường xuyên có nguy cơ mắc bệnh phổi mãn tính cao gấp 2,8 lần so với người ít ăn hoặc không ăn. Tôi không nói là bạn phải từ bỏ hoàn toàn, nhưng hãy tỉnh táo. Những gì tiện lợi hôm nay có thể đang âm thầm đánh đổi sức khỏe ngày mai. Hãy nhìn kỹ lại những gì bạn cho vào miệng mỗi ngày, đặc biệt là với phổi, cơ quan cực kỳ nhạy cảm với hóa chất. 2. Đồ ăn chiên rán, quả bom chất béo trans đánh thẳng vào phổi. Ai mà không mê khoai tây chiên, gà rán giòn rụm, bánh donut thơm lừng. Tôi cũng vậy, có thời gian tôi còn tự nhủ. Sống một lần, phải ăn cho đã. Nhưng khổ nỗi, lá phổi tôi lại không đồng tình tí nào. Bạn biết không, các món chiên rán ngập dầu là ổ chứa chất béo trans và acrylamide, hai thủ phạm âm thầm làm tổn thương phổi mỗi ngày. Khi dầu ăn bị đun ở nhiệt độ cao, nó sinh ra gốc tự do tấn công vào các tế bào phế nang là nơi trao đổi oxy sống còn của cơ thể. Theo nghiên cứu công bố trên European Respiratory Journal, ăn đồ chiên rán 2-3 lần mỗi tuần làm tăng nguy cơ hen suyễn đến 35% và giảm tới 15% chức năng phổi chỉ sau 5 năm. Tôi từng nghĩ phổi chỉ bị ảnh hưởng bởi thuốc lá hay khói bụi, nhưng hóa ra mỗi miếng đồ chiên giòn tan cũng có thể là giọt dầu cuối cùng khiến phổi xuống dốc. Ngon miệng một phút, tổn thương dài lâu, đáng để cân nhắc đúng không? Và bạn đoán xem kẻ thù thứ 3 của phổi là gì? Một loại thực phẩm mà ai cũng tưởng lành mạnh đấy. 3. Sữa và sản phẩm từ sữa. Bất ngờ chưa? Này, tôi biết nhiều bạn sẽ sốc toàn tập khi nghe điều này. Sữa, thực phẩm vốn được coi là healthy quốc dân, lại có thể gây hại cho phổi. Đúng vậy, sữa và các sản phẩm từ sữa như phô mai, kem, bơ thật ra lại là một trong những nguyên nhân âm thầm gây ra tình trạng đờm đặc và viêm đường hô hấp. Lý do là vì protein casein trong sữa có thể kích thích cơ thể sản sinh mucin, một loại chất nhầy làm tăng tiết đờm. Với những người có cơ địa nhạy cảm hoặc đang gặp vấn đề về hô hấp, điều này khiến phổi phải hoạt động gấp đôi để tống đẩy dịch dư thừa ra ngoài. Theo thống kê, có tới 65% người châu Á không dung nạp lactose hoàn toàn. Nhưng nhiều người vẫn uống sữa hàng ngày mà không nhận ra cơ thể đang phản ứng ngầm. Tôi cũng từng là con nghiện sữa, sáng nào cũng một ly đầy. Nhưng sau khi bỏ sữa khoảng 3 tháng, tôi thực sự cảm nhận được sự thay đổi rõ rệt. Ít đờm hơn, thở dễ hơn và đặc biệt là không còn cảm giác nặng ngực buổi sáng. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy giúp mình một việc nhỏ mà có ý nghĩa lớn. Like video, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ những kiến thức sức khỏe cực kỳ quan trọng. Giờ thì tiếp tục nào! 2 kẻ thù cuối cùng đang chờ bạn ở phía sau và chúng còn nguy hiểm hơn bạn tưởng. Bồn, đường tinh luyện, kẻ hủy diệt, hệ miễn dịch của phổi. Các bạn ơi, tôi từng là tín đồ chính hiệu của trà sữa, bánh ngọt, kẹo dẻo. Càng ngọt càng mê. Nhưng hóa ra, đường tinh luyện chính là kẻ thù số 1 của hệ miễn dịch phổi. Mỗi khi ăn nhiều đường, cơ thể sẽ tăng sản xuất cytokine viêm, chất khiến phế quản sưng tấy và gây viêm nhiễm kéo dài. Một nghiên cứu cho thấy, chỉ cần tiêu thụ trên 25 gram đường mỗi ngày,
tương đương một ly trà sữa Sime có thể làm giảm tới 40% khả năng chống viêm của phổi. Điểm hài hước, tôi từng uống trà sữa Sime L mỗi ngày suốt 1 năm, giờ nghĩ lại thấy phổi chắc chỉ muốn viết đơn xin nghỉ việc sớm. Chưa hết, đường tinh luyện còn khiến chất nhầy trong phổi trở nên đặc quánh, làm giảm hoạt động của lông chuyển, bộ phận giúp làm sạch bụi và vi khuẩn trong đường thở. Kết quả là phổi phải làm việc cật lực hơn để bảo vệ cơ thể. Nếu bạn đang cảm thấy thở nặng, nhiều đờm hoặc dễ viêm họng, hãy nhìn lại lượng đường bạn nạp mỗi ngày nhé. 5. Thực phẩm chứa histamine cao kích hoạt dị ứng trong phổi. Và cuối cùng, đây là nhóm thực phẩm mà rất ít người để ý đến: cà chua, rượu vang, phô mát ủ lâu, cá hộp. Nghe thì vô hại, thậm chí còn tưởng là xăng chảnh, nhưng thật ra chúng chứa lượng histamine rất cao, dễ dàng kích hoạt phản ứng viêm trong phổi, nhất là ở người có cơ địa dị ứng hoặc hen suyễn. Histamine là một chất trung gian trong phản ứng dị ứng. Khi nạp vào cơ thể quá nhiều, nó có thể gây co thắt phế quản, khó thở, ngứa họng hoặc cảm giác tức ngực. Tôi từng thắc mắc tại sao mỗi lần ăn pizza nhiều cà chua và phô mát, tôi lại thấy tức ngực, mệt mỏi, tưởng do ăn no quá. Nhưng giờ thì tôi hiểu rồi. Đó là phản ứng dị ứng nhẹ do histamine gây ra. Từ khi hạn chế nhóm thực phẩm này, tôi cảm thấy nhẹ ngực, thở dễ hơn và ngủ cũng ngon hơn hẳn. Vậy là bạn đã biết 5 kẻ thù giấu mặt đang âm thầm hủy hoại lá phổi mỗi ngày. Đừng để đến khi cơ thể kêu cứu rồi mới thay đổi. Hãy bắt đầu từ hôm nay. Kết luận, đã đến lúc lắng nghe lá phổi của bạn. Vậy là chúng ta đã cùng điểm qua 5 loại thực phẩm đang âm thầm tổng phá lá phổi mỗi ngày. Thực phẩm chế biến sẵn, đồ chiên rán, sữa và các sản phẩm từ sữa, đường tinh luyện và thực phẩm chứa hàm lượng histamine cao. Tôi không nói bạn phải cắt hoàn toàn 100% vì điều đó khó và không cần thiết. Nhưng hãy bắt đầu từ việc giảm dần, thay thế bằng những thực phẩm lành mạnh hơn. Phổi chính là động cơ sống của cơ thể và chúng xứng đáng được bạn quan tâm, bảo vệ mỗi ngày. Câu hỏi dành cho bạn. Bạn đang mắc bao nhiêu trong 5 sai lầm này? Là cả 5 hay chỉ 2-3 thôi? Hãy chia sẻ ngay trong phần bình luận nhé, để chúng ta cùng nhau cải thiện sức khỏe. Và đừng bỏ lỡ video tiếp theo, tôi sẽ hướng dẫn bạn cách nhận biết bấy dấu hiệu phổi đang kêu cứu mà 90% người thường bỏ qua. Cực kỳ quan trọng và dễ bị xem nhẹ. Nhớ like video, subscribe kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ kiến thức sức khỏe quý giá nào. Hẹn gặp lại bạn ở video sau nhé!